Ừ. Rồi. Lũng bánh hả? Lũng hả? Lũng đẩy lên. Đẩy lên nè. Đẩy lên đi giá cho. Trời ơi. Lũng hả? Lũng đẩy lên giá cho. Đồ, anh quay giùm em đi để mình đăng lên chơi. Hả? Đó, nó quay rồi đó. Đang quay luôn hả gì? Đó, quay. Chạy gáp dọc đường gặp giá giùm lấy tiền. Này đẩy đi lúc bên kia mới có. Dạ, đường này chắc nó bể bánh hết hồn rồi, chỗ này sao đi tìm được. Gặp mấy cảnh này cảm ơn anh nhiều, quá trời tốt rồi. Sáng gặp em xe nó hư mất hơi, đẩy cho nó khúc sửa cho nó xong cái nó cho tiền, mình đâu lấy đâu. Nào mình giúp anh em mình giúp chứ còn nào mình lấy tiền mình lấy chứ về bán chó vậy đó. Thì em giá được, không có buộc em mua nhỏ không buộc là em bỏ tay, tại cái đầu bơm của em nó nhỏ á, bơm nó không có lên, nó không đủ hơi á. Tại nhiều khi đi mấy đường trắng đồ Bình Dương, Đồng Nai đồ gặp nhiều anh em chạy bộ thấy tội lắm. Trời, nhầm đường đâu chỗ giá như đường này thấy thua đó. Có nhìn với giờ này cũng hạn chế nãy đi ngã tư này kia gặp mấy ông giá mà không có. Giờ này nhiều khi anh cập tiệm á, anh vô á, anh giá đâu không giá đâu, nó thay cuộc mà. Đúng rồi. Giờ đa phần đi ngoài đường bể bánh hay vô tiệm là nó bắt thay cuộc mà. Giá một lỗ đầu tiên nó cũng kêu thay cuộc nữa. Nó làm biến làm. Dạ. Thay ruột lấy tiền. Ví dụ thay cái ruột lấy 120 đi, giá lỗ anh lấy có 20.000 ha. Đúng rồi. Như vậy. Giờ cũng lương tâm á. đa phần là vô ấy gặp ông hổm giao hàng bên Tên Lửa nội đó, cái tay ruột ăn 130.000. Gặp khách có tiền không nói gì. Ông nội ơi, làm công bữa nay xe hư tự gáy. Uống cái sáng sớm uống cái ruột 130. Ruột này dắt về thay ruột luôn. Cái này chắc nó bị chóc cái lỗ cũ anh ạ. Sao? Bung không anh? Không bung à? Bung không? Không hư, không hư. Không hư là mình còn chơi được. Tại vì em mới 17 bập luôn á. Em mới gõ hụ ra lên cái sao xẹp lép rồi, bấm liền. Nó có... Phóng xuống liền luôn. Ủa anh ở Vĩnh Long hả? Vĩnh Long à. E là nghe thành phố hay gì ta? Đâu E là huyện nào ta? nghe là Tâm Bình đó. Này chắc sợ nó bị chóc. Có mấy người bạn ở Long Hồ ngay khu công nghiệp Hòa Phú. Ồ,
ngay chân dội anh. Trời ơi. Giờ hên xui đi. Đắp cái miếng keo vô đây thử được không? Phải rồi. Nó thiệt chứ. Ồ ấy Đây mà. có bộ căn khai luôn ăn chứ. Cái mới vừa bể phóng xuống liền sợ á. Mà tại vì không có đồ dặn, đâu có dặn cái chân dồi được không? Phải có chìa khóa là dặn chân dồi liền á là nó không ấy. Không phải, nó bị cái giòn lên đó. Để nó, nếu mà vừa bể là mình dặn cái ngóc ngoài á cho nó rút dồi luôn là được. Cắt giá được. Này cắt cuốn được mà hên xui chạy nè. Đức thua rồi chứ không được đâu. Được. Chơi tất cả. Chơi bình mùa. Đây ủa mình tránh sao đi đường này ta? Em đi Hương Luân 2 á, vô á, qua Thột Hậu á, qua Hoàng Hoa Thám rồi qua Cộng Hòa nè, đi vô đó. Bác đi chỗ qua Mỹ Hiền. Có đưa Mỹ Hiền Ra Sương hả? đâu? Nó có đưa Mỹ Hiền anh ở đâu? Hưng Long phải không? Bình Chánh rồi Phan Hớn á. Tôi không về bệnh chứ đâu. Mà ý em giọt nãy em vô Hương luôn. Nãy em vô Hương Luân 2. Hương Luân 2 em chạy hết Hương Luân 2 qua mà. Em về Vĩnh Lộc hay chứ đâu? Chạy tới Đồng Đen luôn á. Đồng Đen rồi em qua chỗ Hoàng Hoa Thám á, lên Cộng Hòa nè, mới đi cầu Bình Lợi chở đồ cho mà chạy. Có bữa nay có chạy không Lâm? Không hả? Mới qua cầu Bình Lợi, mới qua cầu Bình Lợi về tới gần đường Hoàng Thụ nè, gần Viên nè, bể bánh xe mày. Trời ơi, gặp ông anh chạy hàng thứ mày nè, ông tấp lệ, tấp lệ giá giùm mà bể chân dồi rồi, tưởng mày gần đây chứ. Lên xe chở. Tao đi lấy nè, lấy về tới đây bể bánh nè. Gặp ông anh này, ông kêu đẩy lệ đi, ông giá giùm nè, thứ ảnh chạy giống hàng như mày á, chạy dạng chở hàng đền hàng này kia. Tưởng mày gần đây mua giùm ruột thôi à. Chỗ dân á. Dạ, chỗ dân. Em muốn đi về em Hoàng Hoa Thái. Hoàng Hoa Thái chợ Bình Chánh á. Nãy đi quốc lộ A lên tới Hương Hoa rẽ vô. Hoàng Hoa Thái hả? Dạ, ngay chợ Bình Chánh vừa qua chợ đèn xanh đỏ mấy anh ta mặc.
giao nước dài tới Bình Tân này, đi giao khá là tên lửa. Xe này đậu ít chạy đó, tại ban ngày đi giao hàng bằng xe kia, xe thồ rồi, còn đêm mà về nghỉ không có đi đâu, lâu đi bữa nó nói lâu đi lần trưởng. Dạ. Vậy là này mình bơm gì vừa làm gắn nương nương chạy về chắc được hả anh Vũ?
lại chắc nó mềm mềm mà chạy cái nó xì luôn. Xe em để hoài chạy ít chạy, lâu chạy nha. Em chở chạy thôi đó. Nó làm chung em mấy năm ra nó chở hàng cồng kềnh này kia nè, lãnh hàng ngoài hay gì không biết, hai thằng lắm vậy.
thôi cũng được anh. Đâu coi được chưa hay là muốn đứng nữa? Chạy đi. Nữa. Thôi được, qua là được rồi. Được không? Được rồi. Rồi để cái dồi hơi hơi vậy đi nữa nó có cái Uống thuốc anh, uống thuốc à. Thuốc à. dẹp đồ chơi quen đó. Rồi. Rồi ok nha. Rồi, cảm ơn. Rồi. Đó, nói được rồi. Rồi làm mấy anh điếu thuốc cho vui nha. Rồi. Rồi, lên nha, lên đường nha. Rồi dạ dạ. Rồi coi được không? Mềm quá không? Mềm quá có bơm nữa không? Chèo lên ngồi thử coi sao nữa, mềm quá thì bơm thêm miếng nữa đi. Ấy là chèo lên ngồi thử coi. Nó mềm quá không? Rồi được rồi, không sao, anh nhẹ mà. Được rồi ha. Rồi, bye anh nha.